Tổng quan về skill cơ bản của Necromancer trong Medan Nextler. Trong video này, mình sẽ giới thiệu về các skill cơ bản của Necromancer trong Medan Nextler. Lưu ý, bảng skill này được quay ở bản cập nhật Sigma 2.12, các bản về sau có thể sẽ được thay đổi. Ngoài cây skill Mastery chung, cây này mình đã giới thiệu ở video tổng quan rồi. Necromancer sẽ có một cây bổ trợ, 5 cây đánh và một cây Ultimate cụ thể như sau. Skill Innate. Necromancer có một skill mặc định gọi là Innate skill tên là Bend the Shadow. Skill này là một dạng teleport ngắn, khiến Necromancer là nhân vật duy nhất có thể teleport ngay từ cấp 1. Tuy nhiên, nó nhanh chóng trở nên vô dụng khi tất cả các nhân vật đều có thể sử dụng skill Blink từ cây gậy Runewood cấp 10, cây bổ trợ Death Speaker. Embalming. Đây là passive tăng máu cho Necro cũng như đệ tử của nó, kèm theo tăng chỉ số hồi mana. Muốn tăng máu, bạn phải cộng điểm thêm vào đây, còn hồi mana có thể tăng theo soft level. Sacrifice. Đây là skill sẽ gọi ra những cái xác để bạn có thể sử dụng những skill dùng tới xác chết. Necro mà, không thể thiếu mấy skill liên quan đến đầu lâu xác chết được. Cộng càng nhiều điểm thì cooldown càng giảm. Bạn sẽ cần cộng nhiều vào skill này để bổ trợ trong một skill của cây Crossbow Death Ward. Đây là passive tăng thủ và tăng avoid cho bạn. Hầu như mọi build đều cần nâng mắc cái Embalming và cái này, những passive cực kỳ khỏe của Necro. Death Pact. Cái này sẽ tăng chỉ số cho bạn dựa trên số điểm bạn cộng vào các cây tương ứng. Ví dụ, cộng càng nhiều điểm vào cây Crossbow thì nó càng tăng nhiều attack speed, hoặc càng cộng nhiều điểm vào cây Malik thì nó càng tăng nhiều sát thương phép, ví dụ vậy. Famine. Passive tăng máu, tăng khả năng hút máu, cũng như tăng sát thương vật lý dựa theo số Strength và Dexterity. Nhìn chung bạn cộng 1 điểm vào đây là được rồi. 1 điểm đã đủ cho phần 15% cộng thêm của nó, quá là mạnh. Cộng thêm cũng chỉ được thêm một chút máu và hút máu. Bên, cái này là lời nguyền giảm Physical Resist của quái. Hữu ích nếu bạn đánh các đường vật lý hoặc spell vật lý như đường Malik nhánh phía trên. Cây Summon. Blood Skeleton. Skill này sẽ gọi ra mấy con người xương màu đỏ đánh cận chiến. Grim Vision. Cái này sẽ có aura tăng Crushing Blow và sát thương vật lý cho bạn khi gọi người xương. Nighthawk. Skill này sẽ gọi ra mấy con chim nổ, nó sẽ lao vào quái tự sát. Nâng cấp, bạn sẽ gọi được nhiều con hơn mỗi lần gọi. Violent Immolation. Cái này khi nâng cấp sẽ cộng Deadly Strike cho mấy con chim, cũng như tăng số lượng chim bạn có thể gọi ra mỗi lần. Abyss Knight. Đây là những con đánh phép magic, nó đánh sẽ luôn luôn trúng. Chaos Nova. Nâng cấp cái này, bạn sẽ có cơ hội proc ra một skill tên là Chaos Nova khi mấy con Abyss Knight đánh hoặc là nó chết. Là một skill tỏa rộng với sát thương magic Iron Golem. Đây là con golem bằng sắt, bạn phải vứt ra một đồ kim loại, sau đó chỉ vào nó mới gọi được con này. Nó có điểm đặc biệt là không chịu tác dụng của các chỉ số minion, nó sẽ thừa hưởng toàn bộ các thông số của cái đồ kim loại của bạn. Metal Solas. Nâng cấp cái này, con golem sẽ hồi máu được và tăng máu sau mỗi lần giết được quái. Cái này cũng có tác dụng với bạn. Resurgence. Passive này tăng sát thương và attack rating của minion. Dĩ nhiên luôn cần mắc rồi, bởi vì nó sẽ tăng cho tất cả minion của cây này. Nếu bạn chơi cây Summon này thì skill Death Pact của cây bổ trợ sẽ tăng kháng nguyên tố cho minion nhé. Với cây Summon, skill Ultimate bạn phải nâng là V-King. Bạn sẽ gọi ra được một con người xương cực kỳ khỏe và trâu máu. Tuy nhiên nếu nó chết nó sẽ quay lại đánh bạn. Một lưu ý là bạn không nên nâng max skill này quá sớm khi ở quãng level 100 đến 110, bởi vì gọi nó sẽ tốn một lượng mana rất lớn. Có thể bạn sẽ không đủ mana để gọi nó nếu nâng quá nhiều. Vậy là hết cây Summon rồi. Cây Melee. Với cây Melee, bạn chỉ được sử dụng các loại vũ khí là liềm hai tay hoặc dao găm. Cây này sát thương sẽ tăng theo chỉ số Strength. Parasite. Đây là skill Defam của bạn. Skill này sẽ làm cho bạn đánh được nhiều mục tiêu gần nhau cùng một lúc. Càng nâng nhiều điểm, càng được nhiều mục tiêu. Reaper. Nâng cấp cái này thì Parasite sẽ có hiệu ứng đánh lan. Carnage. Đây là skill đánh boss của bạn. Có cooldown 2 giây, còn vớt một phần từ sát thương vật lý sang lửa. Onslaught. Nâng cấp cho Carnage. Nâng 4 điểm vào nó sẽ loại bỏ cooldown cho Carnage, mỗi điểm giảm 0,5 giây. Angel of Death. Cái này sẽ cho bạn khả năng nhảy trên không, có cooldown là 5 giây. Nó cũng sẽ đánh một lượng sát thương độc nho nhỏ. Blight Descent. Cái nâng cấp này của Angel of Death sẽ trừ kháng độc của quái và cộng thêm một chút sát thương độc cho bạn. Cầm liềm sẽ được cộng gấp đôi so với cầm dao găm. Deathlord. Skill này sẽ buff thủ cho bạn tính theo Strength và Dexterity. 1 điểm vào đây là đủ rồi, sẽ tăng một lượng defense cực kỳ lớn cho bạn. Demonic Commune. Passive này sẽ giảm thời gian đóng băng và tăng tốc độ di chuyển, mỗi điểm là 10%. Ominous Vigor. Passive này sẽ tăng Strength và Dexterity cho bạn. Nó cần 30 điểm cộng ở các skill khác trong cây Melee.
Tăng mắc 5 điểm sẽ cộng cho bạn 125 strength và 125 dexterity. Với cây melee, skill ultimate bạn chọn sẽ là Ratma's Chosen, sẽ tăng attack speed và deadly strike cho bạn. Vậy là hết cây melee rồi. Cây crossbow. Với cây crossbow dùng các loại nỏ, bạn có hai hướng đi. Bên phải là vật lý convert sang lửa hoặc innate lửa. Bên trái là đánh vật lý convert sang magic. Cây này sát thương sẽ tăng theo chỉ số strength. Nếu bạn chơi cây này, skill death pack của cây bổ trợ sẽ tăng attack speed nhé. Còn bên phải, đường lửa, dùng được cả vũ khí vật lý và innate lửa. Catapult shot. Skill này sẽ đánh ra một đám skill có dạng chùm màu vàng, chuyển toàn bộ sát thương vật lý sang lửa. Cộng thêm vào đây sẽ tăng sát thương lửa, tăng attack rating. Flame burst shot. Skill này sẽ bắn ra một quầng lửa lớn ở khoảng cách gần, chuyển toàn bộ sát thương vật lý sang lửa. Cộng thêm vào đây sẽ tăng sát thương lửa, tăng attack rating. Archer missile preparation. Skill này sẽ tăng số lượng chùm tia bắn ra cho cả hai skill đánh của bạn. Cộng điểm cũng sẽ tăng thêm trừ kháng lửa của quái và phần trăm innate. Bạn đánh vũ khí vật lý hay innate lửa cũng đều có tác dụng. Debilitation concoction. Cái này sẽ tung ra một cái bình giảm tốc độ di chuyển và sát thương của quái. Cộng điểm vào sẽ giảm cooldown, giảm thêm tốc độ di chuyển và sát thương của quái. Cộng 1 điểm vào đây là được rồi. Để làm đường dẫn, skill này khá ít dùng. Life from Death. Với hướng này, nếu bạn tăng điểm vào skill Life from Death, nó sẽ tăng khả năng hồi máu từ các bình máu cho bạn, kéo dài thêm thời gian hồi khi uống máu. Life from Death sẽ hồi máu cho bạn mỗi khi bạn giết được quái nữa, có tác dụng với cả hai nhánh. Với cây crossbow, skill ultimate bạn nâng sẽ là Ratma's Chosen giống với cây melee. Nó sẽ gọi ra một con có aura tăng attack speed và deadly strike cho bạn. Nâng mắc 15 điểm sẽ có 25% deadly strike và 100% attack speed, rất khỏe nên là dĩ nhiên phải mắc. Còn bên trái, vật lý convert sang magic. Widowmaker. Skill này sẽ bắn ra một luồng tên tỏa ra 4 hướng, convert một phần physical sang magic. Tăng điểm sẽ tăng thêm sát thương magic chuyển hóa từ strength. Deathly Effigy. Đây là một skill dạng trap. Bạn cần có xác quái vật ở trên mặt đất thì skill này mới phát huy hết điểm mạnh. Nếu không có xác, skill này sẽ bắn một vòng tròn tên ra toàn màn hình. Nâng điểm vào nó sẽ bắn nhiều lần hơn. Còn nếu cái xác, chính những cái xác đó sẽ nổ và bắn thêm ra một skill nữa là Boss Rush, nổ rất khỏe ở cự ly gần. Giả sử không có xác, bạn dùng skill Sacrifice ở cây bổ trợ để gọi xác ra và sau đó dùng cái skill này. Brutal Effigy. Nâng passive này sẽ tăng Deadly Strike và tốc độ di chuyển trong khi cái bẫy kia đang bắn. Voodoo Practice. Passive này sẽ cho bạn xác suất tạo ra xác khi đang bắn, cũng như tăng sát thương vật lý, tăng attack rating dựa trên số strength của bạn. Nếu bạn chọn đường này, skill Life from Death sẽ tăng physical resist, cộng 1 điểm là tăng 5% và cộng mắc là tăng 15%. Với cả cây crossbow này, skill ultimate bạn chọn sẽ là Ratma's Chosen, không có lựa chọn nào khác. Vậy là hết cây crossbow. Cây Malik. Với cây Malik là cây spell. Bạn có hai hướng đi là physical spell và poison spell. Cây này sẽ tăng sát thương theo energy. Physical spell nhánh bên trên. Death Ripple. Đây là skill đi farm chính của bạn. Nó sẽ tỏa ra một luồng sóng lớn đánh sát thương physical magic spell. Bạn có thể nâng cấp nó 2 lần để thay đổi skill theo hướng mạnh hơn. Mình sẽ nói ngay sau đây. Dream Eater. Đây là skill đánh boss của bạn. Đánh sát thương physical spell. Nó cũng sẽ hồi lại máu cho bạn khi đánh. Terror. Cái nâng cấp này sẽ giảm physical resist và tốc độ của quái khi dùng Dream Eater. Cộng thêm điểm sẽ tăng thời gian tác dụng cho nó. Nightwalker. Đây là skill tăng sát thương, dùng cho cả hai cây của Malik. Tăng mắc 10 điểm của cái này, bạn sẽ cộng được một lượng sát thương lớn cho cây Malik. Awkward Path. Cái passive này cần 20 điểm cộng trong cây Malik. Nó sẽ tăng physical resist cho bạn tính theo số điểm cộng trong cây. Tăng cast speed, tăng thêm một lượng sát thương spell nữa cho cái death pack khi bạn vượt cấp 125. Và đặc biệt hơn nữa là nó sẽ nâng cấp lần 1 cho skill đi farm Death Ripple của bạn. Đây là Death Ripple nguyên bản khi chưa nâng cấp. Sau khi nâng cấp Awkward Path, cái Death Ripple sẽ như thế này. Bạn có thể nâng cấp thêm một lần nữa bằng Relic Death Ripple hoặc vũ khí có dòng Enhanced Death Ripple. Khi đó, skill sẽ trông như thế này. Khi chơi nhánh Malik bên trên này, skill Line of the Dead có tác dụng lên quái khiến chúng ngừng lại trong một khoảng thời gian. Nâng nhiều điểm ở đây sẽ kéo dài thời gian đó cho bạn, tối đa là 5 giây. Chơi nhánh này thì cả 3 skill ultimate đều không có tác dụng nên bạn bỏ trống nhé. Poison Spell nhánh bên dưới. Torment. Đây là skill chính của bạn, dùng cả đi farm và đánh boss. Nó sẽ tạo ra các hàng bộ xương độc gây sát thương lên quái. Nó có một điểm đặc biệt, đó là sát thương của nó sẽ tác động ngay lập tức, không kéo dài trong vài giây như những skill đánh độc khác. Pestilence. Skill này sẽ tạo ra một vòng tròn độc quanh người bạn kéo dài 10 giây. Trong thời gian dùng skill này, tốc độ di chuyển của bạn sẽ tăng lên. Relentless. Nâng skill này, chỉ số tăng của Nightwalker sẽ giảm chỉ còn một nửa, nhưng số bộ xương của skill Torment sẽ được nhân đôi.
Cùng với đó, bạn sẽ có thêm một số chỉ số như cộng máu, tăng attack rating khi dùng Torment. Give a Blood. Passive này sẽ tăng Avoid cho bạn, nhưng giảm máu, với chỉ số tính theo số điểm cộng vào cây Malik. Chơi cây Malik này thì skill Death Pact sẽ tăng tổng sát thương phép cho bạn. Khi chơi nhánh Malik độc này, skill Liner the Dead ở tab Reward sẽ giảm kháng độc và tốc độ di chuyển của quái. Còn về skill Ultimate, bạn có thể nâng điểm vào skill Jin. Nâng mắc vào đây sẽ trừ kháng quái cho bạn tối đa là 30%, và nếu nâng mắc sẽ được 8 mắc kháng lửa cho bạn. Vậy là hết nhánh Malik rồi. Cây Totem. Tiếp theo là cây Totem Apprenticeship. Nâng skill này để mở khóa Totem. Cây này sẽ tăng sát thương theo các loại sát thương phép của bạn, tức là cũng sẽ tăng theo chỉ số Energy. Fireheart Totem. Totem lửa, tạo trụ bắn ra lửa. Stormeye Totem. Totem set, tạo trụ giật set. Frostclaw Totem. Totem băng, tạo trụ đánh băng. Dark Gathering. Nâng skill này sẽ tăng cast speed của bạn và số lượng totem tối đa bạn có thể gọi ra. Nâng mắc 10 điểm cho skill này, bạn có thể gọi ra 3 cái totem. Dirge. Nâng cái này thì khi totem chết sẽ có cơ hội đánh ra một proc mạnh tương ứng với loại sát thương đó. Soulborn và Soul Chain. Trong hai skill này bạn chỉ được chọn một. Với Soulborn, bạn sẽ dùng cả 3 loại totem, còn với Soul Chain, bạn sẽ chỉ được chọn một loại totem duy nhất và tập trung vào sát thương đó. Soulborn là đa dạng hóa, đa phương hóa, còn Soul Chain là chuyên môn hóa. Soul Chain sẽ tăng cho bạn chỉ số tùy vào loại totem bạn chọn. Nâng mắc điểm ở đây thì mỗi lần bạn sẽ gọi ra được 2 cái totem. Lưu ý là để cộng được Soul Chain, bạn chỉ được phép nâng một loại totem thôi nhé. Vậy là hết cây totem. Cây Reward. Talon's Hole. Passive này sẽ làm chậm quái vật mục tiêu và có phần trăm reanimate, tức là sẽ có những con người xương hiện lên từ xác chết của quái và đánh cùng bạn. Liner the Dead. Skill buff này có tác dụng chính là hồi máu. Hồi máu sẽ tăng cho chỉ số cao nhất của bạn trong các chỉ số sát thương summon, sát thương độc hay là sát thương physical magic spell. Ngoài ra, nó sẽ có thêm tác dụng tùy theo việc bạn có cộng điểm gì vào cây Malik hay không. Giả sử bạn không cộng điểm vào cây Malik thì nó sẽ gọi ra cho bạn mấy con chim nổ khi ở gần quái. Còn nếu cộng điểm vào cây Malik rồi thì chi tiết mình đã nói rõ ở phần skill Malik. Cây này không ghi thời gian, nhưng mình có thử đo thì nó buff trong 60 giây các bạn nhé. 3 skill ultimate mình đã nói chi tiết ở các phần trên rồi. Rathmath Chosen tăng Deadly Strike và Attack Speed hợp với melee và crossbow. Viking dùng cho summon, Jin dùng cho totem hoặc Malik độc. Như vậy là mình đã điểm qua hết các skill mặc định của Necromancer rồi. Hẹn gặp lại bạn ở các video khác nhé.